Top 9 phim truyền hình nổi tiếng của Đàm Tùng Vận. With You 2 nằm trong danh sách và vẫn giữ vị trí đầu bảng trong số những bộ phim được khán giả yêu thích nhất. Dù đã ngoài 30 tuổi, cô vẫn vào vai nữ sinh trung học một cách tự nhiên. Từ những bộ phim học đường tuổi teen đến những câu chuyện trinh thám cổ trang, khả năng diễn xuất của cô thật đáng kinh ngạc. Dưới đây là bảng xếp hạng 9 bộ phim truyền hình kinh điển có sự tham gia của Đàm Tùng Vận. Mỗi bộ phim đều có những điểm nổi bật riêng. Bộ phim nào là yêu thích của bạn? Đàm Tùng Vận thực sự là một gương mặt độc đáo và mới mẻ trong ngành giải trí. Dù đã ngoài 30 tuổi, cô vẫn vào vai nữ sinh trung học một cách tự nhiên. Đôi mắt tròn xoe của cô tràn đầy năng lượng tuổi trẻ. Cô cũng có thể dễ dàng hóa thân vào nhiều nhân vật khác nhau, từ một người phụ nữ quyền lực trong sự nghiệp đến con gái của một phi tần trong phim cổ trang, một nữ doanh nhân và một người phụ nữ nỗ lực vươn lên trong một thời đại đã qua. Khả năng diễn xuất của cô thật đáng kinh ngạc, từ vai diễn đột phá trong With You năm 2016 đến vị trí hiện tại là nữ diễn viên chính trong các bộ phim truyền hình Trung Quốc. Đàm Tùng Vận đã liên tục thể hiện gu thẩm mỹ tuyệt vời trong việc lựa chọn kịch bản trong suốt thập kỷ qua. Cô hầu như chưa bao giờ mắc sai lầm, và những tác phẩm nổi bật được giới phê bình đánh giá cao đã khiến cô trở thành một sự đảm bảo về chất lượng trong mắt khán giả. Hôm nay, chúng ta sẽ xếp hạng 9 bộ phim truyền hình kinh điển có sự tham gia của Đàm Tùng Vận dựa trên đánh giá của giới phê bình, sự phát triển nhân vật, mức độ phổ biến của khán giả và tác động tổng thể. Từ phim học đường dành cho giới trẻ đến truyện trinh thám cổ trang, từ phim công sở đến sử thi giả tưởng, mỗi bộ phim đều có những điểm nổi bật riêng và mỗi nhân vật đều được khắc họa sống động. Bộ phim nào là yêu thích của bạn? Top 9, Sao núi và biển cả sao. Diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Dong Trinh, Gao Zhiting, Wang Jinsong. Xếp hạng thứ 9 trong danh sách là bộ phim cổ trang Sao núi và biển cả sao của Đàm Tùng Vận, ra mắt năm 2026, được chuyển thể từ tiểu thuyết Sao Ta và số phận sao của Liang Xiaosheng. Bộ phim kể về câu chuyện của Phang Wanzhi, một cô gái đến từ vùng núi phía tây nam Trung Quốc, sinh vào những năm 1970. Sau khi trải qua hai biến cố lớn trong gia đình và chuyện tình cảm, cô bỏ học đại học năm 20 tuổi và một mình đến Thâm Quyến. Cô ấy vươn lên từ một công nhân nhà máy trên dây chuyền lắp ráp để trở thành người sáng lập một công ty niêm yết, cuối cùng trở về quê hương với đứa con nuôi sau khi đạt được thành công. Bộ phim này chỉ mới phát sóng vài ngày, vẫn đang dần trở nên nổi tiếng trên mạng, nhưng đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ khán giả nhờ bối cảnh thời kỳ chân thực và khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận sở hữu vẻ đẹp tự nhiên, giản dị và duyên dáng khi diễn xuất trong các bộ phim cổ trang. Cô ấy thể hiện hoàn hảo sự kiên cường bất khuất vốn có của phụ nữ thời đó. Từ một cô gái trẻ ngây thơ và bướng bỉnh trên núi Quý Châu đến một người lao động nhập cư chật vật mưu sinh trên đường phố Thâm Quyến, diễn xuất của cô ấy hoàn toàn tự nhiên, từng biểu cảm và cử chỉ đều phản ánh hoàn hảo hoàn cảnh và tâm trạng của nhân vật. Hiện tại, nhịp độ của bộ phim có phần chậm, nửa đầu tập trung nhiều hơn vào việc thiết lập những khó khăn trong cuộc sống của nữ chính, với một phần đáng kể các cảnh miêu tả gian khổ, khiến phim có phần lê thê. Tuy nhiên, tình bạn giữa hai người bạn thân, do Đàm Tùng Vận và Dong Trinh thủ vai, rất chân thành và cảm động. Hai cô gái hỗ trợ và giúp đỡ nhau thành công ở một thành phố xa lạ, tạo nên sự đồng cảm sâu sắc với người xem hơn hẳn một câu chuyện tình lãng mạn sáo rỗng. Khi cốt truyện tiếp diễn, kỷ nguyên cải cách và mở cửa chính thức bắt đầu, và hành trình khởi nghiệp của nữ chính cũng sẽ được hé lộ đầy đủ. Diễn biến tiếp theo hứa hẹn sẽ rất đáng để chờ đợi. Top 8, Gia tộc Gấm Thục. Diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Cheng Ye-kheng. Xếp thứ 8 trong danh sách. Gia tộc Gấm Thục là một trong số ít phim truyền hình cổ trang của Đàm Tùng Vận tập trung vào di sản văn hóa phi vật thể. Với trang phục, đạo cụ tinh xảo và diễn xuất nhân vật sống động, phim nổi bật như một làn gió mới trong thể loại phim cổ trang. Lấy bối cảnh thời nhà Đường, bộ phim kể về câu chuyện của Ji Nha Hinh, một tiểu thư đến từ xưởng nhuộm ở Thành Đô. Cô có niềm đam mê bẩm sinh với nghề nhuộm lụa và sở hữu tài năng xuất chúng trong nghề nhuộm gấm thục. Nhưng công thức nhuộm bí truyền của gia đình cô lại thu hút sự thèm muốn của nhiều thế lực. Trong bối cảnh hỗn loạn, cô hợp lực với Yang Trinh Lần, con trai của một gia tộc gấm danh giá, để chống lại mối đe dọa từ Vương quốc Nam Trị. Cuối cùng, họ đã truyền bá kỹ thuật dệt gấm thục dọc theo con đường tơ lụa, khiến văn hóa gấm thục của Trung Quốc nổi tiếng khắp thế giới. Đàm Tùng Vận thể hiện nhân vật người phụ nữ trẻ thông minh, kỳ quặc và đầy nhiệt huyết này một cách dễ dàng và điêu luyện. Vai diễn Ji Nha Hinh của cô được đặc trưng bởi sự tận tâm không lay chuyển đối với nghệ thuật gấm thục và một tinh thần kiên cường luôn vững vàng ngay cả khi đối mặt với những mối đe dọa. Mạnh mẽ, sống động và quyến rũ, cô ấy hoàn toàn hóa thân thành người thợ nhuộm đã cống hiến cả cuộc đời mình cho gấm thục. Trang phục thời kỳ của Cheng Ye-kheng một lần nữa lại xuất sắc. Vai diễn một quý tộc lịch lãm và dịu dàng của ông gây ấn tượng sâu sắc với khán giả. Sự kết hợp giữa ông và Đàm Tùng Vận hoàn toàn hài hòa, những cảnh quay của họ tỏa sáng với sự ăn ý, ngọt ngào nhưng không hề sến. Bộ phim đã tái hiện một cách tỉ mỉ di sản văn hóa phi vật thể của gấm thục, từ nhuộm và dệt đến thiết kế hoa văn, mọi chi tiết đều được nghiên cứu kỹ lưỡng. Sự phối màu trong phim ngoạn mục,
giống như một bức tranh cổ thể hiện đỉnh cao của thẩm mỹ phương Đông. Nhược điểm duy nhất là thời lượng của bộ phim, phần giữa phim hơi lê thê, thiếu nhịp độ nhanh. Tuy nhiên, ngoại hình và diễn xuất của các diễn viên chính cùng với việc thể hiện trọn vẹn di sản văn hóa phi vật thể, khiến bộ phim rất đáng xem. TOP 7 sao Xiao Yao sao, diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Hầu Minh Hao xếp thứ 7 trong danh sách. Sao Xiao Yao sao đánh dấu vai chính đầu tiên của Đàm Tùng Vận trong một bộ phim truyền hình giả tưởng, cho thấy tiềm năng vô hạn của cô trong thể loại này. Bộ phim kể về câu chuyện của Xiao Yao, một cô gái trẻ vô tư vô tình lạc vào thung lũng vạn quỷ bí ẩn, làm đảo lộn thế giới quỷ yên bình. Ở đó, cô gặp Hong Ye, vua vạn quỷ, do Hầu Minh Hao thủ vai. Từ sự lợi dụng và đối đầu ban đầu đến tình bạn chân thành và những trải nghiệm sinh tử chung, cả hai cùng nhau giải quyết một loạt vụ án kỳ lạ, chiến đấu chống lại một kẻ thù bóng tối hùng mạnh và bắt đầu một mối tình lãng mạn sử thi giữa người và quỷ. Vai diễn Xiao Yao dường như được Donnie đóng giày cho Đàm Tùng Vận. Cô ấy thể hiện hoàn hảo tính cách sống động và đầy sức sống của nhân vật sống động nhưng không ồn ào, uyển rũ nhưng không giả tạo, tốt bụng nhưng không thánh thiện. Cô ấy dũng cảm và kiên cường khi đối mặt với nguy hiểm, dịu dàng và chân thành với người yêu, hoàn toàn thoát khỏi hình tượng nữ chính ngây thơ và ngọt ngào thường thấy trong phim truyền hình giả tưởng. Diễn xuất của Hầu Minh Hao trong vai Hồng Diêm, vua quỷ, vừa độc ác vừa quyến rũ, sở hữu bản chất độc đoán nhưng cũng vô cùng trìu mến. Phản ứng hóa học giữa anh và Tân Tống Vân là không thể phủ nhận, và câu chuyện tình yêu nồng cháy của họ rất cuốn hút. Điều đáng chú ý hơn nữa là hiệu ứng đặc biệt, chất lượng cao của bộ phim. Ekip sản xuất không tiếc tiền, đầu tư mạnh vào khâu sản xuất tỉ mỉ. Cảnh quan kỳ ảo của thung lũng quỷ ngoạn mục và các cảnh hành động được thể hiện mượt mà, không có cảnh quay chậm lặp lại, liền mạch xuyên suốt. Chỉ với 24 tập, câu chuyện được hoàn chỉnh và xúc tích với nhịp độ tốt và không có các tình tiết phụ không cần thiết, khiến nó trở thành một tác phẩm thực sự chu đáo trong số các phim ngắn giả tưởng. Top 6 sao Kiếm và Gấm sao, diễn viên chính, Wallace Chung, Đàm Tùng Vận đứng thứ 6 trong danh sách. Sao Kiếm và Gấm sao là tác phẩm tiêu biểu của Đàm Tùng Vận trong thể loại phim cổ trang, với cốt truyện tình yêu ngọt ngào và tình cảm cung đình hấp dẫn. Bộ phim đã trở thành hiện tượng ngay khi ra mắt, trở thành một trong những phim cổ trang đình đám nhất thời bấy giờ. Lấy bối cảnh giữa triều đại nhà Minh, bộ phim kể về câu chuyện của Lua Si Neng, con gái của một phi tần do Đàm Tùng Vận thủ vai. Mặc dù xuất thân khiêm tốn, cô ấy thông minh, sắc sảo, dũng cảm và tháo vát. Để tìm ra sự thật đằng sau cái chết của mẹ mình, cô kết hôn với gia tộc của hầu tước Yongping. Với tài năng thêu thùa tinh xảo và thái độ lạc quan, cô dần dần chiếm được lòng tin của mọi người trong gia tộc. Cô và chồng mình, hầu tước Su Linh Nghi, từ một cặp đôi tôn trọng nhau theo hợp đồng đã trở thành tri kỷ, thấu hiểu và trân trọng nhau. Cuối cùng, họ cùng nhau chung tay ủng hộ việc tòa án dỡ bỏ lệnh cấm hàng hải, bảo vệ gia đình, đất nước và người dân của mình. Những âm mưu trong gia đình trong phim rất hấp dẫn và kịch tính, với những kế hoạch tỉ mỉ và những tình tiết bất ngờ phức tạp khiến người xem không thể rời mắt. Mô típ kinh điển về hôn nhân sắp đặt dẫn đến tình yêu được biến tấu mới mẻ, khiến phim có thể xem đi xem lại nhiều lần. Mặc dù một số chi tiết cốt truyện có thể không hoàn toàn thuyết phục và có những lỗi logic nhỏ, nhưng vẻ ngoài điển trai và diễn xuất xuất sắc của các diễn viên chính khiến đây là một bộ phim lịch sử đáng xem đi xem lại nhiều lần. Top 5 sao Hãy gọi tôi là giám đốc sao, diễn viên chính, Lâm Tự Nhân, Tân Tống Vân xếp thứ 5 trong danh sách. Sao Hãy gọi tôi là giám đốc sao là một viên ngọc quý hiếm trong số các bộ phim truyền hình về công sở trong nước và cũng là tác phẩm đỉnh cao của Tân Tống Vân ở thể loại này. Bộ phim kể về câu chuyện của Ninh Mạnh, do Tân Tống Vân thủ vai, người mơ ước trở thành nhà đầu tư nhưng bất ngờ trở thành thư ký riêng của CEO đầy quyền lực Lục Tĩnh. Cô ấy phải đấu trí với ông chủ nóng tính, sắc sảo Lu Di Minh suốt 3 năm, sử dụng mọi mánh khóe để cuối cùng trở thành một nhà đầu tư. Cô ấy vượt qua những phức tạp của thế giới đầu tư, trưởng thành và chín chắn hơn, cuối cùng hợp tác với ông chủ cũ, giờ đã bớt quyết đoán hơn, để thành lập một công ty, đạt được mục tiêu nghề nghiệp và tìm thấy tình yêu đích thực. Điều làm nên sự đặc biệt của bộ phim này là nó thoát khỏi lối mòn của các bộ phim truyền hình nội địa lấy bối cảnh công sở, chỉ sử dụng nơi làm việc làm nền cho chuyện tình cảm. Nữ chính, Ninh Meng, không phải là một nhân vật ngây thơ và phụ thuộc, cô ấy thực sự thông minh, có năng lực và chăm chỉ. Sự trưởng thành của cô từ thư ký lên giám đốc đầu tư hàng đầu rất vững chắc và dễ theo dõi, không hề có bất kỳ sự cường điệu hay phi thực tế nào về hình tượng nhân vật chính. Các cảnh quay tại nơi làm việc rất chân thực và gần gũi, khắc họa sống động các quy tắc và thực tế khắc nghiệt của ngành đầu tư, cũng như những khó khăn và sự kiên trì của những người làm việc chuyên nghiệp, gây được tiếng vang lớn với vô số khán giả. Chuyện tình cảm cũng được cân bằng hoàn hảo, không quá ủy mị cũng không quá sướt mướt. Sự bình đẳng và trưởng thành song hành của hai người lớn còn cảm động hơn cả những câu chuyện tình lãng mạn ngọt ngào sáo rỗng, khiến bộ phim trở thành một tác phẩm truyền hình công sở không thể bỏ lỡ dành cho giới chuyên nghiệp. TOP 4 sao Tiến lên sao, diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Song Wei Long, Trang Sinh Trân đứng thứ 4 trong danh sách.
Sao tiến lên sao là một bộ phim truyền hình Trung Quốc ăn khách năm đó, càng làm tăng thêm sự nổi tiếng của Đàm Tùng Vận trên toàn quốc. Bộ phim kể về câu chuyện của ba đứa trẻ đến từ những gia đình bị tổn thương, bất ngờ trở thành anh chị em ruột thịt, được nuôi dưỡng bởi hai người cha đơn thân, họ hỗ trợ và giúp đỡ lẫn nhau. Sau khi tốt nghiệp trung học, hai người anh trai trở về gia đình, chia cắt ba anh em. 9 năm sau, họ đoàn tụ, cùng nhau đối mặt với nỗi đau từ gia đình trong quá khứ, cuối cùng vượt qua những tổn thương thời thơ ấu và chữa lành vết thương lòng cho nhau. Nhiều khán giả cho biết họ đã khóc từ đầu đến cuối khi xem bộ phim này. Vai diễn Ly Chiên Chiên của Đàm Tùng Vận như một tia nắng ấm áp, lạc quan, vui vẻ, tốt bụng và chân thành. Cô ấy đã xoa dịu nỗi đau của hai người em trai thiếu thốn tình cảm và vô số khán giả bằng sự rạng rỡ và ấm áp của mình. Ở tuổi 30, Đàm Tùng Vận đã hóa thân vào vai một nữ sinh trung học một cách hoàn toàn tự nhiên. Vẻ duyên dáng ngây thơ và hồn nhiên của cô ấy rất chân thực và cuốn hút, không hề có dấu vết của sự trẻ trung giả tạo, thể hiện kỹ năng diễn xuất xuất sắc của cô. Mối quan hệ giữa ba anh em trong phim thực sự cảm động và mối quan hệ gia đình giữa hai người cha đã gây được tiếng vang sâu sắc với vô số khán giả. Nhiều người nhận xét rằng câu chuyện gia đình còn cảm động hơn cả câu chuyện tình yêu. Mặc dù điểm mạnh của bộ phim nằm ở nửa sau có phần yếu hơn, việc xử lý tuyến tình cảm đã gây ra nhiều tranh cãi, gần như là một cái kết vội vã. Tuy nhiên, những cảnh quay ấm áp và đầy ý nghĩa từ những tập đầu vẫn không thể nào quên, củng cố vị thế của nó như một tác phẩm kinh điển của phim truyền hình gia đình Trung Quốc. Top 3 sao em đẹp hơn sao. Diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Hứa Khải đứng thứ 3 trong danh sách. Sao em đẹp hơn sao là ngựa ô lớn nhất của mùa hè năm 2024. Với cốt truyện khởi nghiệp vững chắc và phản ứng hóa học trên màn ảnh vô cùng mạnh mẽ, bộ phim đã đạt được cả tỷ lệ người xem cao và sự đánh giá cao từ giới phê bình, xứng đáng với vị trí thứ 3. Bộ phim kể về câu chuyện của Di Sinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một sinh viên tốt nghiệp xuất sắc. Sau 3 năm vật lộn với công việc, cô phải chịu đựng sự bắt nạt và đối xử bất công. Trong cơn giận dữ, cô bỏ việc để bắt đầu kinh doanh riêng, chật vật trong ngành năng lượng mới. Trên hành trình khởi nghiệp, cô gặp Han Tinh, do Hứa Khải thủ vai, một nhà đầu tư khôn ngoan. Cả hai đều ngang tài ngang sức trong thế giới kinh doanh, hỗ trợ lẫn nhau. Từ sự do dự ban đầu đến khi trở thành đối tác, cuối cùng họ tìm thấy tình yêu trên cơ sở bình đẳng. Sự kết hợp của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là một bữa tiệc thị giác, phản ứng hóa học trên màn ảnh của họ vô cùng xuất sắc, các cảnh quay ngọt ngào và lãng mạn và sự ăn níu giữa hai diễn viên thực sự tuyệt vời. Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào nhân vật Di Sinh, khắc họa hành trình từ một người mới ngây thơ trở thành một nữ doanh nhân tài giỏi với một cốt truyện nhân vật vững chắc và hấp dẫn. Cô ấy đã thể hiện hoàn hảo những khó khăn và bất trắc của một doanh nhân, cũng như sự bướng bỉnh và kiên cường vốn có của họ, tạo nên sự đồng cảm sâu sắc với vô số bạn trẻ đang vật lộn để khởi nghiệp. Các yếu tố phim kinh doanh trong phim rất thực tế và sát với thực tế, miêu tả những thách thức khi khởi nghiệp trong ngành năng lượng mới và sự cạnh tranh khốc liệt trên thị trường một cách chuyên nghiệp và chân thực. Chuyện tình cảm không hề xến xúa hay ủy mị, tránh sự ngọt ngào gượng ép và tập trung vào một mối quan hệ cân bằng, trưởng thành, khiến nó trở thành chuẩn mực cho các bộ phim truyền hình về khởi nghiệp đô thị. Top 2 sao With You sao. Diễn viên chính, Lưu Hao Ran, Đàm Tùng Vận đứng thứ 2 trong danh sách. Sao With You sao là vai diễn đột phá của Đàm Tùng Vận và là chuẩn mực cao cho các bộ phim truyền hình về đời sống học đường dành cho giới trẻ trong nước. Được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của August Chang An, bộ phim kể về câu chuyện của Căng Căng, một cô gái bình thường bất ngờ đạt điểm xuất sắc trong kỳ thi tuyển sinh trung học và được nhận vào trường trung học danh tiếng Chân Hoa, nơi cô trở thành bạn cùng bàn với Yêu Hoai, học sinh giỏi nhất lớp. Trong 3 năm trung học, hai thiếu niên bình thường này cùng nhau trưởng thành qua vô số biến cố đời thường, tạm biệt tuổi trẻ với những cảm xúc ngây thơ và chớm nở. Sau kỳ thi đại học, Yêu Hoai đột nhiên biến mất. Nhiều năm sau, hai người gặp lại nhau và Căng Căng phải đưa ra lựa chọn cuối cùng giữa Yêu Hoai khó quên và Lu Xingge, người đã theo đuổi cô nhiều năm. Bộ phim này chính là hình mẫu phim truyền hình tuổi trẻ trong nước nên có. Nó tránh những cốt truyện sướt mướt liên quan đến phá thai, ngoại tình và những màn cãi vã kịch tính. Phim giản dị và thẳng thắn, chỉ đơn giản miêu tả cuộc sống trung học bình thường nhất, truyền giấy nhắn trong lớp, học nhồi nhét phút chót trước kỳ thi, chạy sát cánh bên nhau trong các cuộc thi thể thao và mối tình lãng mạn chớm nở tinh tế giữa hai người bạn cùng bàn. Từng chi tiết nhỏ đều giúp người xem tìm thấy những dư âm tuổi trẻ của chính mình trong câu chuyện, những ánh nhìn lén lút trong lớp học, những pha chạy sát cánh bên nhau trên sân chơi, những lời động viên lẫn nhau trước kỳ thi đại học. Mỗi khung hình đều ghi lại những khía cạnh đẹp nhất của tuổi trẻ. Bộ phim này sở hữu danh tiếng, tầm ảnh hưởng và sự nổi tiếng hàng đầu. Nếu không phải vì sức mạnh vượt trội của bộ phim dẫn đầu, sao Under the Power sao, chắc chắn nó sẽ giữ vị trí số 1. Top 1 sao Under the Power sao. Diễn viên chính, Jen Chelan, Đàm Tùng Vận. Không có gì ngạc nhiên khi sao Under the Power sao vẫn được nhiều khán giả coi là một tác phẩm kinh điển, xứng đáng đứng đầu danh sách các bộ phim có sự tham gia của Đàm Tùng Vận.
Được phát hành vào cuối năm 2019, bộ phim đã nhận được sự khen ngợi nồng nhiệt và trở thành hiện tượng trên toàn quốc. Ngay cả nhiều năm sau khi phát sóng lần đầu, nó vẫn là một trong những bộ phim được yêu thích nhất của khán giả. Sự nổi tiếng của nó vẫn không hề suy giảm. Bộ phim kể về câu chuyện của Doan Jinxia, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một nữ cảnh sát tài năng đến từ Lục Môn, sở hữu kỹ năng theo dõi xuất sắc. Một vụ án dẫn dắt cô đến với cuộc đối đầu với Lục Nghệ, do Nhân Dân Luân thủ vai, một cận vệ hoàng gia máu lạnh. Hai người tưởng chừng sẽ không bao giờ gặp lại nhau lại buộc phải hợp tác để giải quyết vụ án mất tích bạc của chính phủ. Từ sự không ưa và thù địch ban đầu đến việc cùng nhau làm việc trong vụ án và nảy sinh tình cảm với nhau, mối quan hệ của họ ngày càng sâu đậm qua những trải nghiệm sinh tử. Tuy nhiên, ngay khi họ thề nguyện hiến dâng mạng sống cho nhau, Nguyên Kim Hạo phát hiện ra rằng cô là con mồ côi của kẻ thù trong vụ thảm sát gia tộc họ Lỗ. Nhiều năm trước, mối hận thù sâu sắc này trở thành rào cản giữa họ, tạo nên một câu chuyện tình yêu đau lòng và cảm động. Diễn xuất của Tân Tống Vân trong vai Nguyên Kim Hạo có thể nói là một trong những nữ chính sống động nhất trong phim truyền hình Trung Quốc. Cô đã thể hiện nhân vật nữ cảnh sát trẻ này với sự thông minh và quyến rũ. Cô tham lam, thích ăn uống, khéo ăn nói và giỏi giải quyết công việc. Tưởng chừng vô tư, nhưng thực chất cô rất giỏi giang, tỉ mỉ và dũng cảm khi điều tra các vụ án, đồng thời lạc quan và kiên cường trước nghịch cảnh. Nhân vật của cô ấy sống động và đa chiều, hoàn toàn vượt lên trên hình tượng nữ chính, công cụ, điển hình trong phim cổ trang. Vai diễn Lỗ Nghệ của Jen Chelan đã trở thành hình tượng kinh điển của nam chính trong phim cổ trang. Vẻ ngoài lạnh lùng của anh che giấu tình cảm sâu sắc, và chỉ riêng đôi mắt biểu cảm thôi cũng đủ gợi lên những cảm xúc mạnh mẽ. Những cảnh quay đáng nhớ từ diễn xuất của anh đã lan truyền rộng rãi, và Lỗ Nghệ vẫn là một nhân vật được yêu thích của vô số khán giả. Sự ăn ý giữa hai diễn viên chính thật tuyệt vời, sự chênh lệch chiều cao đáng yêu của họ đã làm say lòng khán giả, và những tương tác hàng ngày của họ vô cùng ngọt ngào. Mặc dù không có nhiều cảnh thân mật trong toàn bộ bộ phim, nhưng chỉ cần trao đổi ánh mắt cũng đủ khiến người xem rung động. Bất chấp những lời chỉ trích về hiệu ứng đặc biệt và các nhân vật phụ, diễn xuất và sự ăn ý của hai diễn viên chính đã đủ để khẳng định vị thế của nó như một kiệt tác, xứng đáng đứng đầu bảng xếp hạng. Trong ngành giải trí thay đổi nhanh chóng, Đàm Tùng Vận đã duy trì vị trí của mình không phải bằng tiếp thị hay chiêu trò, mà bằng một loạt các tác phẩm chất lượng và những nhân vật sống động, đa chiều. Cô ấy sở hữu gương mặt trẻ thơ, nhưng chưa bao giờ bị gò bó bởi hình tượng cô gái ngọt ngào. Từ phim truyền hình học đường dành cho giới trẻ và phim trinh thám cổ trang đến phim công sở, phim cổ trang truyền cảm hứng và phim giả tưởng, cô ấy có thể đảm nhận bất kỳ thể loại nào và hóa thân vào bất kỳ nhân vật nào. Cô ấy là người chín chắn, khiêm tốn và thực tế, luôn ưu tiên vai trò diễn viên của mình. Cô ấy có con mắt tinh tường trong việc chọn kịch bản và nền tảng diễn xuất vững chắc. Với gần 20 năm trong ngành, cô ấy vẫn trung thành với hoài bão ban đầu của mình, mang đến cho khán giả một loạt tác phẩm kinh điển. Chúng ta có mọi lý do để tin rằng Đàm Tùng Vận sẽ tiếp tục vượt qua những giới hạn của bản thân, mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc và bất ngờ hơn nữa cho khán giả. Trong số 9 bộ phim truyền hình kinh điển có sự tham gia của Đàm Tùng Vận, bạn đã xem bao nhiêu phim? Bộ phim nào là lựa chọn hàng đầu của bạn? Có nhân vật nào khác mà bạn thích nhưng không có trong danh sách không? Hãy thoải mái để lại bình luận bên dưới.